Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đi đến một cái chuyên đề khá nhiều bạn quan tâm, đó là ức số và bội số. Rồi, chúng ta đi đến bài 1. Tìm số nguyên n sao cho 5n cộng 17 là bội của 2n trừ 9. Với các bài mà tìm ước, tìm bội của một số nào đó thì cái đó các bạn mình coi lại lý thuyết ở trong sách đó. Phần ở phía dưới có một số cái bài tập của nó nha. Ở đây thì mà chúng ta nghiên cứu những bài toán đặc trưng của bội và ước. Rồi, giải ta có nè, mình tiến hành phân tích. 5n cộng cho 17 thì nó bằng gì đây? Nó bằng là 2n trừ 9. Mình đã có 4n, 5n, vậy mình còn cộng lại cho n. Ở đây các bạn nè, mượn trừ 18 thì các bạn phải cộng lại cho 18. Mình có 17 cộng với 18. Như vậy thì nó sẽ là cộng cho 35. Rồi các bạn ý nha. 2 nhân cho 2n trừ 9 nó là bội của 2n trừ 9 rồi nha. Như vậy làm sao? Để mà cái điều này xảy ra nè, tức là 5n cộng cho 17 là bội của 2n trừ 9 nè. Như vậy thì cái giá trị này nó phải chia hết cho 2n trừ 9. Hay là nói cách khác là làm sao? Mình sẽ có là gì? n 2n trừ 9 nó phải là ước của n cộng cho 35. Rồi, từ đây mình suy tiếp. Như vậy thì sao? 2n trừ 9 nè, nó cũng là ước của 2 mà nhân cho n cộng cho 35. Tức là ở đây mình bằng cái gì đây? 2n trừ 9 nè, nó cũng là ước của 2n trừ cho 9 và cộng cho 70 nè. Các bạn mượn 9 nữa, các bạn cộng 9 nè, tức là cộng cho 79. Lý luận tương tự á, thì các bạn cũng thấy làm sao? Để cái điều này xảy ra nè thì sao? 2n trừ 9 nó cũng phải là sao? Là ước của 79 ha. Từ đó suy ra 2n trừ 9 nè, nó cũng là ước của 79. Bảy mươi chín là số nguyên tố rồi đó nha. Vậy 79 là số nguyên tố. Cho nên sao? Từ đó mình sẽ suy ra là cái gì? 2n trừ 9 nè, thì nó thuộc gì đây? Nó là ước của 79 mà, cho nên nó thuộc là gì? Cộng trừ 1 cộng trừ 79. Rồi, từ đây chúng ta tiến hành lập bảng. Hai n trừ 9 2n n để cho các bạn dễ hình dung nha. Rồi mình đưa giá trị vô 1 trừ 1 79 trừ 79.
2n trừ 9 mà nó bằng 1. Như vậy thì 2n nó bằng bao nhiêu? Nó sẽ bằng là 10. 2n trừ 9 bằng trừ 1 thì anh 2n nó bằng 9 trừ cho 1 còn lại là 8. Nó bằng 79 thì 2n nó sẽ bằng là 88. Rồi khi nó bằng trừ 79 thì ở đây nó sẽ là trừ 70 ha. Như vậy mình suy ra n chia 2 ra 5 nè, 4 nè, 44 nè, trừ 35. Rồi từ đây mình kiểm tra n nó là thuộc số nguyên hết các bạn. Như vậy sao? Mình kết luận vậy khi n thì nó thuộc các chị nhiên mình sắp xếp lại nè, trừ 35 nè. Rồi tới đâu nữa? 4 nè, 5 nè, 44 thì sao? Thỏa mãn này bạn. Ở đây các bạn để ý một điều nữa nha. Bài toán á, người ta kêu mình tìm số nguyên n, ta chỉ đưa ra vậy thôi mà ta không nói gì hết. Thì các bạn phải nhớ là đầu tiên á, mình phải có một cái điều kiện là 2n trừ cho 9 á, mình phải khác 0. Chứ nếu nó bằng 0 á thì là phép chia lúc đó là làm sao? Nó không có tồn tại nha. Như vậy sao? N lúc đó mình khác gì? N thì nó khác lại gì các bạn? 9/2 là đó. Nhưng mà n là số nguyên rồi nha, thành thử ra trường hợp này là mình không đáng nói tới nha. Rồi chúng ta đi đến câu 2. Đây. 4n cộng 7 là bội của 3n trừ 5. Đó. Bài toán cũng là tìm số nguyên n để cho 4n cộng 7 trừ là bội của 3n trừ 5 nha. Rồi mình giải tương tự thôi. Thì ta có nè 4n cộng cho 7 thì nó bằng gì đây? Bằng của 3n trừ cho 5. Mình lấy 3n rồi thì mình còn cộng cho n cộng 7, mình đã mượn trừ 5 thì mình phải cộng thêm 5 vô, tức là để cộng cho 12. Rồi tới đây mình lý luận nè, vì 3n trừ 5 nó là ước của nguyên cái này 4n cộng 7, mà mình biết là 3n trừ 5 rồi, nó đã chia đều hết cho chính nó rồi ha. Từ đó mình suy ra 3n trừ cho 5 nó cũng phải là ước của n cộng cho 12 nha. Từ đây mình suy ra tiếp 3n trừ cho 5 nó phải là ước của nhân 3 vô là 3n nè cộng cho 12, hay nói khác chỗ đây mình suy ra là gì đây? 3n trừ cho 5 nó phải là ước của bao nhiêu? 3n trừ cho 5. Rồi chỗ đây các bạn để ý nè, 3 nhân vô
thì mình sẽ được là 36 nè. Bây giờ mình trừ cho 5, giờ mình phải cộng lại cho 5. Như vậy thì đây là cộng cho 41. Như vậy thì sao? Từ đó mình suy ra là gì? Suy ra 3n trừ 5 nó phải là ước của 41 nha. Như vậy thì nó sẽ thuộc gì đây? Cộng trừ 1 cộng trừ 41 mình tiến hành lập bát. 3n trừ 5, 3n là giá trị n mình đưa vô 1 trừ 1 41 trừ 41. Rồi khi nó bằng 3n trừ 5 bằng 1 thì 3n bằng bao nhiêu các bạn? 6 nha. Bằng trừ 1 thì nó bằng bao nhiêu? 4. Bằng 41 thì nó là 46. Bằng trừ 41 thì là lúc này nó bằng nhiêu? Trừ của 36. Như vậy anh là lúc này bằng nhiêu? 6 nè, chia cho 3 được 2 nè, 4 chia cho 3 là bao nhiêu? 4 phần 3 nè, 46 phần 3 nè, trừ 12. Như vậy thì giá trị này mình bỏ nè, anh nó phải là gì? Anh nó là rất nha, mình bỏ nè, nhận hai giá trị này. Vậy n bằng 2 hay n bằng trừ 12 thì sao? Bỏ mảng này bạn. Rồi chúng ta đi đến một cái bài nó khó khó một chút đi ha. Bài 3. Tìm số nguyên n sao cho 3n trừ 4 là ước của 6n mũ 2 trừ cho 5n cộng 14. Rồi tương tự như bài trên thôi. 3n trừ 4 đó là ước của 6n bình phương trừ 5n cộng 14. Như vậy thì sao? Mình phân tích cái 6n bình phương ra, ta có 6n bình phương trừ cho 5n cộng cho 14 thì nó bằng 2n nhân cho 3n trừ cho 4. 6n bình phương nè, trừ cho 8n, mình trừ cho 8n. Như vậy thì mình phải cộng lại cho 8n mà mình trừ cho 5n thì ở đây là mình còn lại là 3n nha. Như vậy thì mình sẽ cộng cho 3n rồi và cộng cho 14. Rồi chỗ đây mình phân tích tiếp nữa đó, thì nó bằng luôn 2n 3n trừ cho 4 cộng cho bao nhiêu? 3n trừ cho 4, mình trừ 4 thì mình phải cộng là 4 lại, như vậy thì nó sẽ cộng cho 18.
Tương tự như bài trên thì như vậy á, thì sao? 3n trừ cho 4 nó cũng phải là sao các bạn? Là ước của 18 nha. Từ đó mình suy ra nè, là gì đây? 3n trừ cho 4 là ước của 18, tức là sao? 3n trừ cho 4 nè, nó phải thuộc. Bây giờ 18 là bằng cái gì? 18 2 9, tức là 18 bằng như bạn 18 là bằng nè, bằng 1 nè, nhân 2 nè, nhân cho 3, nhân cho 3. Như vậy ở đây nó thuộc cái gì đây? Cộng trừ 1, cộng trừ 2, cộng trừ 3, cộng trừ 6, cộng trừ 9, cộng trừ 18. Rồi tới đây mình tiến hành lập bảng. Ở đây là 3n trừ cho 4, 3n và n. Đưa số cho các bạn. 1 trừ 1, 2 trừ 2, 3 trừ 3, 6 trừ 6, 9 trừ 9, 18 trừ 18. Mình tính nha. 3 là trừ 4 nè. 1 thì như vậy là nó bằng 5, trừ 1 thì nó sẽ bằng 3, 2 thì nó sẽ là 6, trừ 2 nó sẽ là 2, 3 7 trừ 3 bằng 1, 6 thì nó là 10, trừ 6 trừ 2 9, 13 trừ 9 nó sẽ là trừ 5, 18 là 22, trừ 18 nó sẽ là trừ 4 nha. Rồi như vậy thì giá trị n bằng cách mình chia 3 nè, cái nào mình nhẩm mình chia 3 thấy không được thì mình bỏ luôn. 5 chia cho 3 bỏ nè, 3 chia 3 được 1, được 2 nè, 2 bỏ nè, 7 bỏ nè, 1 chia 3 bỏ luôn, là tại vì n nó số nguyên nha. 10 chia 3 bỏ luôn, trừ 2 bỏ, 13 bỏ nè, bỏ nè, bỏ. Vậy sao? Mình có hai giá trị 1 và 2 ha. Vậy khi n bằng 1 hay n bằng 2 thì thỏa mãn đề bài. Đây là cái dạng chân nhất của cái chuyên đề về tìm ước, tìm bội. Các bạn về coi kỹ lại dạng toán này nha. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.